Xin chào và quý vị cùng bà con đã trở lại với kênh bất động sản Huế. Ở đây là nóc nhà của thành phố Huế thân yêu. Và hiện tại của kênh bất động sản Huế đang di chuyển trên một con đường phải nói là rất đẹp của thành phố Huế ngày nay. Con đường này được chỉnh trang sau khi những trận lụt bão của Huế đã qua đi. Và đây là xin giới thiệu với quý bà con, đây là đường Lê Lợi. Và có nhiều cái sự sáng tạo, các cái công viên nước, các cái hàng cây ven đường, các cái hàng cây cổ thụ. Và đặc biệt đến con đường này có hai ngôi trường, đó là trường Hai Bà Trưng và trường Cúc Học đã nằm ở đây và trải qua nhiều biến cố thăng trầm của lịch sử. Thành phố Huế bây giờ các cái trục đường này sẽ dẫn đến một cái khối tài sản mà bên kênh bất động sản Huế muốn giới thiệu đến quý vị cùng bà con. Phía bên tay trái màn hình của quý vị là trường Cúc Học Huế, một cái ngôi trường rất là thân quen trong những cái thước phim ảnh của Huế. Và tiếp tục là cái khối tài sản bên bất động sản Huế sẽ từ đường Lê Lợi này sẽ đi đến đó, và trên con đường đi có những cái khách sạn lớn 5 sao. Quay phải màn hình của quý vị, đây là một cái khách sạn lớn 5 sao của Pháp nằm ven bờ sông Hương, rất rộng và đẹp. Hôm nay bất động sản Huế sẽ giới thiệu đến quý vị cùng bà con một cái khách sạn Antenna, có mệnh danh là Thiên Đường Tình Yêu, đã được chủ sở hữu trang trí trong cái nội thất vô cùng là độc đáo và nhiều ấn tượng. Vẫn đang đi trên đường Bùi Thị Xuân. Phía bên tay phải màn hình của quý vị là một cái quần thể khách sạn Nhà Gương được nằm ven bờ sông Hương. Ở đây là trục đường Bùi Thị Xuân đây quý vị. Nếu đi thẳng thì sẽ lên cầu Bạch Thổ, còn gọi là cầu Giải Viên. Và ven đường người ta đã làm cả cái công viên mới xây rất là đẹp. Đây là một cái hệ thống hạ tầng dẫn đến những khối tài sản mà bên bất động sản muốn giao dịch với quý vị cùng các anh chị em ai mà đang quan tâm. Và đi lên Bầu Vã thì chúng ta có hai ngã đường. Nếu xe lớn thì sẽ đi vòng cách cỡ 100 m, còn nếu xe nhỏ thì chúng ta sẽ đi qua cái cầu Lon này. Cái cầu Lon này là một cái cầu nói đến người dân Huế thì ai cũng biết, và bây giờ đã chỉnh trang lại khá đẹp, chia ra hai luồng. Quý vị cùng bà con cũng hiểu được qua cái thước phim này.
Và đây là đi thẳng tiếp đường Bùi Thị Xuân, và đi 100 mét nữa thì sẽ đến. Thì khu vực Bầu Vả này đã là một khu quy hoạch và ở gần trung tâm thành phố Huế, và dự kiến có những con đường lớn sẽ mở ra. Đó là một cái khu trong tương lai sẽ rất là phát triển. Và nói đến khu quy hoạch Bầu Vả thì người ta hiểu được rằng là một cái nơi là đất khá đắt đỏ, 1 mét ước lượng từ 20 triệu tới 30 triệu 1 mét. Đây là khu vực Bầu Vả ngày nay, và máy bất động sản Huế đang di chuyển chậm để quý vị cùng bà con có thể thông qua thước phim mà đánh giá được cái hạ tầng, cái cách sinh sống ở đây cũng đang hình thành lên tầm cỡ 10 năm đổ lại đây. Có những ngôi nhà sang đã mọc lên đây khá đẹp, và đối diện là một cánh đồng, nói là khí hậu vô cùng mát mẻ. Và cái tour khách sạn đến bất động sản Huế muốn gửi đến quý bà con xoay hướng Tây Nam. Đây là một cái hướng cũng khá mát mẻ về buổi chiều. Đây là có cái khu vực mà có những cái nét sơ khai, quý vị xem thì cũng ước lượng được là sẽ phát triển tiếp trong tương lai. Và đây là con đường đi vào cái khối tài sản khách sạn Athena. Và trong thời gian qua cũng rất cảm ơn quý vị cùng bà con trong tỉnh và ngoài tỉnh đã xem phim và giao dịch qua ống kính, đã giao dịch thành công. Rất cảm ơn. Ở đây người ta đã hình thành lên các cái tòa nhà khá đẹp. Đây là một cái khu vực sẽ phát triển mạnh trong tương lai, và đây là một cái vùng cao thì mức độ lũ lụt là không có, rất là an toàn. Hạ tầng trên cái khu vực này đường rộng từ 7 m đến 10 m. Đây là một cái hạ tầng có thể kinh doanh du lịch hoặc là buôn bán rất là thuận lợi. Vì trong tương lai thì quý vị cùng bà con thông qua ống kính thì cũng đánh giá được cái hiện trạng cái hạ tầng mà đã có sẵn. Và đây là con đường dẫn đến khách sạn Athena, mình được mệnh danh là thiên đường tình yêu. Mời quý vị cùng bà con ai cũng đáng quan tâm thì xin mời xem tiếp. Rất cảm ơn. Kênh Bất Động Sản Huế muốn giới thiệu với quý vị cùng các bà con ở trong tỉnh và ngoài tỉnh. Đây là một cái khách sạn và đang gửi đến bên Bất Động Sản Huế để ai có khả năng sở hữu những khách sạn này thì xin mời xem. Đây là một khách sạn mới xây, mời quý vị và anh chị em ai có duyên thì mời quan tâm và đi vào xem về cái nội thất của khách sạn. Và đây là đứng chính diện khách sạn thì cái mái này anh chủ cũng đang muốn gửi lại cho những ai muốn sở hữu cái mái này. Cái mái này rất đẹp, có hình một quả tim với cái giá là 150 triệu. Đây là
một cái phong trào mái vàng trước ngõ được thành phố Huế đã phát động, và cái mái của Huế thì luôn luôn là có giá trị từ cổ tới kim, quý vị cùng các bà con cũng biết rồi. Và đây là cái khách sạn mà bên bất động sản Huế muốn giới thiệu đến quý vị cùng các anh chị em khi mình bước vào. Hai bên có hai hàng trúc, và khi mình đứng chính diện thì đây là một cái tầng hầm. Sau này kinh doanh thì cũng để các cái phương tiện. Và khi bước vào, đây là lên bậc cầu thang được làm bằng sơn rất là sang trọng. Máy đang di chuyển chậm để quý vị cùng các anh chị em có quan tâm thì hiểu được cái khách sạn đang muốn giới thiệu cùng đến quý vị bà con ở trong tỉnh và ngoài tỉnh không xa có ý giao dịch cái khách sạn này. Đây là quầy lễ tân, bạn hiệu antenna thiên đường tình yêu. Mời quý vị cùng anh chị em xem để biết được khách sạn con mở như thế nào. Tiền được làm bằng lát đá và chày chỉ vàng, vô cùng là sang trọng. Và máy sẽ di chuyển tất cả các cái thông tin sẽ được công bố phần cuối video clip. Xin mời quý vị và anh chị em xem và hiểu được nội thất khách sạn đang muốn giao dịch trên bất động sản Huế. Đây là một cầu thang máy được làm chất liệu vàng, vô cùng là sang trọng. Và đặc biệt khách sạn này có 10 phòng, thì mỗi phòng đều mang một cái phong cách riêng. Quý vị cùng cả anh chị em thông qua video clip thì cũng có thể được đánh giá được các cái nội dung trong từng ngôi phòng mà chủ sở hữu đang kinh doanh muốn gửi đến cho quý vị. Vì cùng các anh chị em là ai đang quan tâm kênh bất động sản Huế, xin mời đăng ký để theo dõi những cái số mới mà bên bất động sản Huế muốn gửi đến trong cái phần tiếp theo. Xin mời quý vị cùng các anh chị em xem cái nội thất của một căn phòng đầu tiên. Có 10 căn phòng đều mang những cái nội dung khác nhau trong cái sinh hoạt mà chủ sở hữu muốn gửi đến.
Đây là cái góc cuối căn phòng được nhìn ra. Căn phòng này từ đây, một cái telephone ở trong phòng. Và bây giờ máy sẽ di chuyển lên tầng trên. Bậc thang được làm bằng đá và lòng trắng led, tạo ra một cái không gian bữa đêm mà rất là nổi bật và sang trọng khi mức độ sinh hoạt. Và đây là một căn phòng thứ hai. Mời quý vị xem tất cả các cái căn phòng mà chủ sở hữu là có một cái cách trang trí vô cùng là độc đáo. Và một cái căn phòng đều mang một cái phong cách riêng, không căn phòng nào giống căn phòng nào. Căn phòng này quý vị xem vào thì cũng đã hiểu được nội dung là của quý vị anh chị em nhìn thì cũng ước lượng được nội dung này là của đất nước xứ sở Hoa Anh Đào, và chủ sở hữu muốn trang trí một cái không gian độc đáo. Trong một căn phòng thì đầy đủ tiện nghi, không thiếu một cái thứ gì. Vòi sen vẫn đều được làm chất liệu vàng vô cùng độc đáo và sang trọng. Máy sẽ di chuyển chậm để quý vị cùng các anh chị em có quan tâm thì cũng nhìn được một cách thong thả và chậm rãi để ước lượng và đánh giá được cái khối tài sản mà bên chủ sở hữu muốn gửi đến cho quý vị cùng các anh chị em. Và bây giờ máy sẽ di chuyển ra cái sảnh trước, một cái ban công nằm phía trước. Đây là một ban công đẹp, vô cùng đẹp và sang trọng. Và đây là cái góc máy, chúng ta đứng trên nhìn xuống sảnh lễ tân. Để quý vị các bạn chị em quan tâm thì có thể hiểu được qua cái video clip. Ngôi khách sạn này rất đẹp và sang trọng, rất mới. Tất cả các nội thất trong nhà đều còn rất là mới, không có một chút tì vết nào. Và bây giờ máy sẽ di chuyển lên tiếp phòng thứ ba. Đây là một cái bậc thang lên, quý vị thấy vô cùng là hợp lý khi sử dụng ban đêm, tạo một cái cảm giác cho sang trọng trong cái khách sạn này. Và đây là một căn phòng kế tiếp, phòng thứ ba. Nhìn vào căn phòng, chúng ta nhìn vào giống như đang lạc vào một cái không gian, một cái thế giới mà ngoài cái cách nghĩ của chúng ta khi chủ sở hữu vô cùng là nghệ thuật, là trang trí rất là độc đáo, và cái sự tinh tế trong căn phòng chúng ta thấy rất là hài hòa. Một cái trần làm được tô điểm
rất là thân thiện với cái không gian sống. Và cũng xin nhắc lại trong video clip, mỗi căn phòng không thiếu tiện nghi bất cứ một thứ gì. Tí nữa bên bất động sản Huế sẽ giới thiệu tiếp những cái vật dụng mà với chủ sở hữu đã trang trí rất là đầy đủ. Cái nét sang trọng và cái sự gần gũi trong cuộc sống đều được chủ sở hữu gửi đến trong cái căn phòng xinh xắn này. Ở trên các cái viền là được làm bằng gỗ giả tre, và đây là các cái bức tường này được làm bằng gạch và đá. Đây là một cái vật liệu rất là thân thiện với môi trường. Trong cái phòng này là phòng sống hơi khô, và tất cả các phòng đều có những cái như thế này để đáp ứng được những cái tiêu chí cao nhất của khách hàng. Bây giờ máy chúng ta sẽ di chuyển tiếp tới một căn phòng, và cầu thang máy đều được đặt ở đây để sinh hoạt cho cả hai hướng. Đây bước vào đây là một cái căn phòng mà lộng lẫy nhất trong cái ngôi khách sạn Antenna Thiên Đường Tình Yêu này, và máy đang di chuyển chậm để quý vị cùng các anh chị em và bà con có thể cảm nhận được cái nét tinh tế trong cái căn phòng này mà chủ sở hữu đã rất là cất công tìm kiếm và đã xây dựng lên. Máy đang đi di chuyển lùi để quý vị cùng bà con có một cái góc nhìn rộng rãi hơn về căn phòng. Và đây là một cái bồn tắm, và đây là một cái phòng sông hơi khô. Tất cả đều có đạt được những cái tiêu chí, và cái hình thức thì hoàn toàn khác nhau. Phải nói là một khách sạn vô cùng độc đáo, không căn phòng nào hoặc là cái vật dụng nào giống nhau cả. Và đây là một căn phòng VIP đẹp nhất. Xin gửi đến quý vị cùng các chị em ở trong tỉnh và ngoài tỉnh và phương xa để nhìn thấy được qua hình ảnh bất động sản Huế muốn gửi đến qua âm tính. Một cái giường ngủ, chúng ta nhìn vào có cảm giác như trong một câu chuyện cổ tích mà chủ sở hữu đã nhìn ra được những cái nét độc đáo của một cái giường ngủ. Và máy bất động sản Huế đang di chuyển chậm vòng tròn để mà cũng cố gắng truyền tải được tất cả các cái hình ảnh độc đáo nhất của khách sạn Antenna Huế để quý vị cùng các anh chị em quan tâm thì cũng hiểu được. Xin chào quý bà con và cùng quý vị các anh chị em. Đây là một cái khối tài sản mà chủ sở hữu muốn giao dịch gửi đến bên bất động sản Huế
một cái giá để mà khách, những ai muốn sở hữu cái khách sạn này đều có thể nắm bắt. Nếu quý vị và anh chị em mà quan tâm thì cũng hiểu được là chủ sở hữu đã hạ xuống chấp nhận trong một cái thời điểm nhất định. Mời quý vị và anh chị em xem tiếp, review tiếp những cái căn phòng, mỗi căn phòng đều có những nét độc đáo riêng mà không trùng lập với nhau. Đây là phòng 403. Khi mở cửa vào, đây là một cái không gian, một cái tông màu đem lại cho chúng ta cái sự dễ chịu và không thiếu cái nét sang trọng trong cái sinh hoạt mà khi chúng ta đang nghỉ ngơi ở đây. Đặc biệt các cái giường ngủ đều được chủ sở hữu nghĩ đến những cái nét mà còn cảm thấy rất là lạ và đẹp mắt. Đây là các cái vật dụng đều được ở chủ sở hữu trang trí trong căn phòng này. Và đây là một cái phòng tắm trong hơi khô đều được làm ở đây. Và bây giờ máy sẽ di chuyển tiếp. Căn phòng này có một cái phối màu đó là có sự lãng mạn về phong cách của mỗi người. Khi mà đến đây muốn chọn phòng thì chủ sở hữu đã rất là cố gắng để tạo những cái phong cách luôn luôn là mới lạ trong cái ngôi khách sạn Athena thiên đường tình yêu này. Đây là một cái phòng được phối màu tím, một sự kết hợp đẹp và độc đáo. Máy đang di chuyển chậm, mời quý vị cùng các anh chị em xem để định hình được cái nội thất trong một cái khách sạn được gửi đến bên bất động sản Huế muốn giao dịch. Cái ô này được làm bằng gương để tạo một cái mức độ lung linh về đêm, và đồng thời cũng là một cái không gian mở để khi sinh hoạt thì cảm thấy là rất rộng rãi. Và mời quý vị cùng các anh chị em di chuyển tiếp căn phòng tiếp theo. Xin mời quý vị cùng các anh chị em chúng ta cứ di chuyển tiếp lên các bậc cầu thang. Đây là một căn phòng nhìn vào thấy rất là gần gũi với cuộc sống trong mỗi gia đình của chúng ta. Đây là một căn phòng có cái nét trẻ trung và trần được làm những cái vật liệu mà đôi lúc làm cho chúng ta càng thêm vui mắt khi sinh hoạt. Và bây giờ mời quý vị cùng các anh chị em di chuyển tiếp những cái nội dung mà phòng còn lại.
Xin mời quý vị cùng anh chị em xem cái phong cảnh và căn phòng tiếp theo trong cái khách sạn Athena được mệnh danh là thiên đường tình yêu này. Và trong tất cả các cái căn phòng, chủ sở hữu đều muốn gửi đến cho những ai mà đến thuê và ở trong khách sạn đều có những cái sự lựa chọn vô cùng là phong phú, và cũng là nói lên cái tính cách của mỗi người khi mà muốn đến sinh hoạt tại khách sạn Athena này. Đây là phòng tắm, phòng sống hơi khô và tất cả các cái vật dụng chúng ta sinh hoạt, là tất cả các cái tiện nghi đều là được đáp ứng rất là đầy đủ. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến căn phòng kế tiếp. Đây là nhìn vào thì chúng ta biết chủ sở hữu khách sạn muốn gửi đến cho chúng ta một cái căn phòng có nội dung cổ của Trung Hoa. Vô cùng độc đáo với cái ngôi giường ngủ, với cái giường ngủ này. Phải nói là một cái ý tưởng vô cùng là phong phú khi chủ sở hữu khách sạn này muốn làm ra những cái sản phẩm và mang đến tính chất là nghệ thuật cao mà rất ít khách sạn có được trong thành phố Huế. Máy bất động sản Huế đang di chuyển chậm để thông qua hình ảnh. Quý vị trong nước và ngoài nước ở phương xa cũng có thể hiểu được và đánh giá được, ước lượng được các cái nội thất mà bên bất động sản Huế muốn gửi đến cho quý vị. Giờ mời quý vị cùng các anh chị em di chuyển đến một cái căn phòng tiếp theo. Các cái căn phòng đều có một cái nét rất là đẹp và lộng lẫy. Khi xem phim mời quý vị cùng các anh chị em không quên đăng ký kênh Bất Động Sản Huế và xin cho biết những cái bình luận khi mà xem những cái sản phẩm đẹp của ống kính Bất Động Sản Huế muốn gửi đến cho quý vị cùng các anh chị em ở trong tỉnh và ngoài tỉnh, cùng các bà con ở phương xa. Nếu ai muốn có nhu cầu sở hữu với khách sạn này thì xin cứ gọi điện để được tư vấn kỹ càng hơn và xem từng mắt từng tiếng những cái đẹp hơn nữa, như các bể bơi đều là được chủ sở hữu đang chuẩn bị làm.
ba con thấy như thế nào. Đánh giá đây là một cái khách sạn có đạt được cái tiêu chuẩn mà ai muốn giao dịch thì xin mời gọi đến số điện thoại bất động sản Huế 0905 382 482 trên kênh YouTube Huy Nguyễn. Và đây là một cái căn phòng tắm vô sông hơi, tất cả các cái vật dụng đều làm rất là công kỹ và phải nói là có một cái chất lượng thượng hạng. Đây là các cái vật liệu gỗ. Khi chúng ta vào sông hơi ở đây, sông hơi khô massage, thì đây là một cái không gian được làm bằng gỗ thông. Và đây là một cái khách sạn ở phường Thủy Xuân, Bao Vả. Đây là một cái vùng đất cao, đang quy hoạch rất đẹp và trong tương lai thì sẽ phát triển mạnh nhờ những con đường sẽ mở ra. Và đây là cái quang cảnh khi đứng trên sân thượng của khách sạn. Và khách sạn này đang dự kiến sẽ là một cái bể bơi, hồ bơi ở trên tầng thượng. Tạm thời là cái bể bơi chưa xong nên chi chưa gửi đến những hình ảnh đẹp nhất cho quý vị cùng bà con ở phương xa ai đang quan tâm tới kênh bất động sản Huế. Thì là cũng trong thời gian qua cũng rất cảm ơn, và hôm nay để gửi đến quý vị cùng bà con hình ảnh trên sân thượng của khách sạn Antenna nhìn quanh cái khu vực Bao Vả, để từ đó cùng bà con nhìn cũng có thể hiểu được cái quang cảnh của xứ Huế trong tương lai. Trước kia là một cái cánh đồng rộng rãi vô cùng là thoáng mát, mà trong tương lai thì cũng sẽ được xây dựng. Và đây là cái quang cảnh đứng trên sân thượng để chúng ta thì quý vị cũng có một cái điểm cao để nhìn được cái khu vực Bao Vả ngày nay như thế nào. Rất cảm ơn quý vị cùng bà con đã xem hết phim, và đây là một cái thông tin được gửi đến cho những ai đang quan tâm cái khách sạn Antenna này. Khách sạn này gồm có 6 tầng và 10 phòng, tổng diện tích là 121 m, rộng là 5,5 m, dài là 22 m, đường rộng là gần 10 m. Và cái giá thành được gửi đến bên bất động sản Huế cũng như thị trường là 13 tỷ 350 triệu. Nếu quý vị cùng bà con ai có tài sản muốn giao dịch qua kênh bất động sản Huế thì cứ gọi cho chúng tôi với một cái chi phí rất nhỏ thôi, chỉ là một ly cà phê đen hàng sáng, thì ngay lập tức cái khối tài sản của quý vị sẽ được giao dịch ngay trên kênh bất động sản Huế. Rất cảm ơn.